và mình kích. Ok, và mình sẽ chơi chế độ tốc phúc và chuyển cái tập 1 chưa làm clip cho anh em xem. Mình sẽ tiếp tục cái nhà này. Em không có nào. Ồ, có tiếng súng rồi. Có thằng trong nhà này. Xong rồi. Chơi đây. Gần. Súng. À, xong đây rồi. Ok, con súng rồi. Hay quá. Cuốn. Đâu sẽ cuốn đó. Surprise, motherfucker. Mày một thằng. Yeah, một kill rồi. Rồi kiếm thằng tiếp theo. Mình nhớ thấy cô này là 2-3 thằng rồi. Cái đồ nó cái nặng. Toasty! Oh yeah, một thằng nữa. Ok. Sao bắn hay quá ta. Đùa. Giống như thằng vậy. Nó hết chưa nữa ta? Mình hết chưa nữa. Không có thằng nào hết. Đó nó có phụ kiện là những phụ kiện không cần thiết. Phụ kiện đỏ là cái đéo gì mình cũng không biết nữa. Rồi. Bộ dược mình thích lắm nè. Bộ dược này mình thích sử dụng cho cái cây M4. Mình thích có M4 lắm. Có M4 cầm AK chơi. Hai cái đó rồi, hai con ca này, con ca này chưa có ít rồi, bỏ đi, mình chưa có ít mình để đi, xài thôi, để có ít là xài thôi, bơm, cái bơm mình còn mờ đi, có gì bơm trội chắc mẹ, cái bơm, thiệt mình cầm bơm mình trội nha, là lấy các bạn chắc chắn 100% không bị máu. Giờ không trúng rồi. Không bắn. Thằng này ủa mình nói thấy cái gì mà ta tiếp theo rồi một xác nữa. Yeah, bây giờ mình sẽ có 3 kill. Bot không hay gì nè. Muốn gà đây là muốn bot không mà, mình thông cảm nha. Bơm nè. Nóng ba, ca nó kìa.
boss không lợi đâu, giết boss mới lợi. Đó là nó cắn. Yeah. Thế là 4 con boss. Vào rồi. Vào không nó không biết nè. Thuốc sủi, viên thuốc sủi tăng tốc độ di chuyển nhanh. Viên sủi lướt thôi, mình chỉ biết lướt rồi lướt rồi lướt bao giờ. Tháo đường quá, tiểu đường chứ. Bơm. Bây giờ chừng được có anh nào thấy em hết. Đấy, mình mới thấy cái thằng nhà kho mà ta. Giờ này mình thức khuya làm clip nhiều, suy nghĩ làm clip nhiều quá, giờ mắt nó bị sao rồi, mọi người thông cảm, thông cảm nha. Đó, có X8 xài, giờ cần kiếm sniper đam cao, mình có thể phá đạo, có thể sẽ kiếm cái tập 1. Không biết cái tập 1 được không thôi. Mình cầm vô X8 rồi run quá. Bây giờ em sợ chết nữa. Nãy giờ mình dùng nhiều đồ mà là không đủ xài nữa. Ủa giá ba nè. Ủa nhà này giàu á. Nước rồi, what the fuck. Kiếm ai giết nữa bây giờ. Con cái boss nữa chứ sao vậy. Còn 8 đâu mày. Không thể 4 đâu. Nãy giờ kiếm không có, giờ có. Surprise, motherfucker. Trời ơi, thôi. Thấy không? Thấy cầm X8 mà mình thấy chưa? Các bạn thấy không? Ghê không? Trời ơi, đùa. X8 mà thấy gì đúng rồi đó. Ủa gì thiệt chứ. Trời ơi. Phục mình luôn. Lúc đầu tiếp nữa. Bây giờ không quay hết. Nghèo vậy. Quả bò mà mình nhớ hơn rồi, nhớ bò rồi. Nhưng mà im. Bây giờ không có nào ở đây hết. Hy vọng vậy. Mình không muốn chết đâu. Mình muốn lấy cái top 1. Lấy cái top 1. Giàu rồi. Ba và ca luôn nè, im hơn. Được bớt đầu đã. Tuyệt vời. Không còn gì tuyệt vời hết. Nước cái gì lộn qua nước mà là chuối. Nước này. Có tiếng súng. Thiệt chứ, có tiếng súng mà mày cầm X8 mình nhắm đéo thấy thằng nào cả. Mình thấy mà mình chào lắm luôn đó, nước máu liên tục. Trận này hóng top
top 1 ổn lắm luôn á. Nhất định phải top 1. Cầm ca mà có thuyền nếp nè, gì lộn ca mà có nhẫn thanh nè, rồi X8 nè, mày nội ơi. Đây mình chơi nữa. Đối với nhau 10 g thấy gì thì cặp cây này thôi là top 1 mẹ rồi. Còn mình ngu quá. Không có con nào không. Bây giờ mình cầm khu này quan sát. Có thử cái thằng nào không? Nó mà chạy vô bo là hoàng mấy mẹ. Cái này đâu hết ta? Không lấy vô ra nó hết rồi. Rồi, về quá. À, có chúng kìa. Bơm phải ra cho heo. Bơm nè, né đi. Ồ, không trúng luôn. Ồ, hai thằng bắn ông kìa. Ồ, nguy hiểm quá. Chỗ này không có trên nước. Ok, chơi luôn. Cái nào này. Nope. Hụt rồi. Trời ơi. Trúng. Có hiện vị trí. Có hiện vị trí rồi. Bơm nó lại. Không biết đó. Ok. Em thay đồ rồi đó. Mình dâm thanh X8 này cho nó sợ. Cầm cà bắt không chịu. Có hai góc đá nè. Đá đâu nè. Hello. Đâu đây? Có thằng mới bắn chết tao rồi. Thằng mới bắn thằng kia chết tao tiêu rồi ta. Nhà quá. Ôi sao nguy hiểm quá. Đúng nguy hiểm luôn. Đi cầu rồi cái đó. Ôi ơi, dần cái rồi. Ôi da. Run. Ôi da. Hai em ơi. Mày đây rồi. Thằng khốn nạn bắn lén. Để tao bơm bắn xong đi. Chết cha mày. Tao tới với mày đây. Đợi tao. Mày đây rồi. Mày. Yeah. 6 kill rồi các bạn ơi. 6 kill rồi. Bắn gồ. Bự gồ laser đồ. Sắp tiếp. Giảm banh gì ní. Giờ này mới có giảm thanh nữa nè. Ngon quá. Thằng nào mới cho qua. Thằng nào cho qua đấy. Bây giờ còn hai thằng à. Lumekale. Ê, hay rồi. Mày đây rồi. Oh yeah. Và nếu mọi người thấy hay thấy video này của mình hay á, thì nhớ để lại một like, một subscribe để mình có thêm động lực làm các clip khác nhé. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người với các video clip sau nha. Sayonara.